bạn, chào mừng các bạn quay trở lại với channel của mình, được tên là HOT. Hôm nay chúng ta sẽ cùng nhau luyện tập bài tập Full Body với đầy đủ các bước như là khởi động, bài tập chính và giãn cơ nha các bạn. Bài tập này sẽ giúp cho chúng ta có một body săn chắc hơn cũng như là đánh tan mỡ thừa trong khoảng thời gian lâu dài này nhé. Các bạn sẵn sàng chưa? Bắt đầu thôi nào. Chúng ta cùng đến với bước đầu tiên, đó chính là khởi động. Đây là giai đoạn cực kỳ quan trọng giúp cho cơ bắp cũng như là khớp của các bạn được hoạt động kỹ, linh hoạt tránh các chấn thương cũng như là mang đến hiệu quả tối ưu trong bài tập nhé. Các bạn hãy xoay các khớp vai thật kỹ nhé các bạn. So many times I thought you'd leave me. Broken inside, I feel I've lost my sanity. I don't believe in happy endings. Bottle my pride and hope you'd still love me in the end. Didn't want to leave your arms, but I feel like you won. You left my soul to starve. I don't believe I'm the one. Ooh. I can't show that I'm hurting. You can't know that I'm worried. I gave up in a hurry just to know I'm safe. Love is a fire and I'm burning. You are the flame, I need mercy. I'm on my knees and I'm begging you to go away. So many times I thought you'd leave me. Broken inside, I feel I've lost my sanity. I don't believe in happy endings. Bottle my pride and hope you still love me in the end. Show that I'm hurting. You can't know that I'm worried. I gave up in a hurry just to know I'm safe. Love is a fire and I'm burning. Chúng ta cùng đến với động tác đầu tiên như các bạn. Và động tác này thì các bạn sẽ nhấc chân ra sau, bị gối xuống, lên xích mông. Come follow me to a secret place where only the moon can see. Beyond the shores, there is something more, just waiting for you and me. I see that you're yearning for something more. I feel the waves around me shaking me to my core. I can give to you everything you need. We can live on the water. There's something right about tonight. I come alive inside your eyes. Chúng ta cùng đến với động tác tiếp theo như các bạn. Các bạn sẽ đứng hai chân vòng vai. Sau đó các bạn sẽ nhảy ra, tay chạm đất, rồi tay giúp cho mình. You got it going on, I'll be there in a heartbeat. Tell me your favorite song, I'll put it on repeat. I could wait for you forever, through the storms or any weather. Chúng ta cùng đến với động tác tiếp theo các bạn. New York in the sunshine, I'm a fool, yeah, I got a love line. And ooh yeah, got my heart out, and it's Các bạn sẽ cong một chân lại, một chân dưới ra nhé. Hít vào, thở ra.
drops and raindrops. Motion got me all faded, my heart got me going on. Tặng đến với động tác tiếp theo nhé. Đến với động tác tiếp theo, tác này các bạn coi chân lên, sau đó di chuyển phần thân trên cho mình, siết cổ lại, hít thở bình thường. Hít cơ bụng lại các bạn ơi. Đến với một phần không thể thiếu trong bài tập, đó chính là giãn cơ như các bạn. Đầu tiên thì các bạn sẽ tùy gối xuống, ngồi lên phần lòng bàn chân của chúng ta, kéo giãn phần lưng.
thấy đấy, với những bài tập cực kỳ đơn giản nhưng mà nó đã giúp mình tiêu hao rất là nhiều calorie cũng như là mình mồ hôi của mình ra rất là nhiều. Hy vọng và với những chia sẻ này mình sẽ giúp ích cho các bạn. Cố lên nào các bạn, đừng bỏ cuộc nhé. Chúng ta hãy cùng nhau luyện tập giúp cho body săn chắc hơn và bộ cơ thể khỏe mạnh hơn như các bạn. Cảm ơn các bạn rất nhiều đã theo dõi video này của mình. Hy vọng với những chia sẻ này sẽ giúp ích cho các bạn. Hẹn gặp lại. Đừng quên like và subscribe ủng hộ channel của mình nhé.